提高实力，萧炎进入地底岩浆世界修炼。谁知萧炎意外遭到岩浆深处时的学员们接受了本源心炎断体，又将会获得何种机遇呢？ Thời gian trôi qua, ở tại Ma Viêm Cốc, những vị cường giả mạnh nhất của Hắc Vực cũng đã tề tựu. Ở vị trí trung tâm chính là Hàn Phong. Xung quanh hắn, Ưng Sơn lão nhân, Mạc Thiên Hành cùng Kim Ngân nhị lão đứng hai bên, sắc mặt cũng thập phần nghiêm trọng. Sau một hồi xôn xao, ở vị trí trung tâm, thanh âm Hàn Phong vang lên nói: "Các vị, lần này mời tất cả mọi người đến, nếu có gì mạo muội, xin mọi người thứ lỗi. Hôm nay ta có một việc muốn cùng mọi người thương lượng. Như các vị cũng đã biết, xưa nay chúng ta và Già Nam học viện vốn không đội trời chung. Hơn nữa, vài ngày trước, địa ma tiền bối đã bị Thiên Lão Bách lão của Già Nam học viện lấy mạng." Nói đến đây, Hàn Phong sắc mặt có chút u buồn. Nghe vậy, tất cả mọi người kinh ngạc, nhất thời nơi đây trở nên xôn xao. Nhìn Hàng Phong, Ưng lão cùng Mạc Thiên Hành, mỗi người trong đầu đều nảy lên một ý nghĩ. Bọn họ đều hiểu nguyên nhân dẫn tới việc địa ma lão quỷ bỏ mạng có liên quan tới Tiêu Viêm. Còn Hàn Phong, trong lúc mọi người xì xào, hắn ta lại nói tiếp: "Các vị, hẳn mọi người cũng biết, Tiêu Viêm cùng Già Nam học viện có quan hệ sâu sắc. Hơn nữa, Tiêu môn cũng đã bành trướng. Bây giờ, Ma Viêm Cốc nguyên khí đại thương, Tiêu môn chắc chắn sẽ còn mạnh lên. Đến lúc đó, chúng ta sẽ phải chi thiệt không ít." Nghe Hàn Phong nói những lời này, ở phía dưới, một người liền cất lời hỏi: "Không biết Hàn tiên sinh có kế sách gì ứng phó?" "Theo ta, nếu muốn tự bảo vệ bản thân, chúng ta phải vứt bỏ thành kiến, hình thành liên minh, cùng nhau kháng địch." Nghe vậy, tất cả đều rơi vào trầm mặc, ánh mắt có chút đồng thuận. Thấy thế, Hàn Phong nói tiếp: "Việc tạo thành liên minh, Mạc tông chủ và Ưng Sơn lão nhân đều đồng ý, đó cũng là sự bảo đảm an toàn cho mọi người." Nghe lời này của Hàn Phong, mọi người liền bàn tán. Theo họ, nếu như hình thành liên minh, không biết được ai sẽ lên làm minh chủ. Nghe vậy, Hàn Phong cười nói tiếp: "Các vị, việc liên minh tại hạ chỉ là đề nghị một chút mà thôi. Thế nhưng đám người kia đã tìm tới cửa, mọi người không muốn bỏ mạng thì quy thuận đi thôi." Hàn Phong vừa nói ra lời này, mọi người đều biến sắc, dường như họ vẫn có chút lưỡng lự. Thế nhưng, đang trong lúc nơi đây ồn ào, bất chợt từ phía sau xuất hiện một tiếng vỗ tay. Sau đó, thanh âm vang lên nói: "Hàn minh chủ thật là tức thời, dựa theo lời ngươi nói, có phải bây giờ tất cả nên quỳ xuống đầu hàng?" Dứt lời, thân ảnh Tiêu Viêm cùng hàng chục cường giả cũng liền xuất hiện. Ngay lập tức, tất cả kinh ngạc quay đầu lại phía sau. Nhìn thấy Tiêu Viêm, những tiếng xì xào vang lên, sắc mặt mọi người tỏ ra nghiêm trọng. Còn Hàn Phong, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Tiêu Viêm, không nghĩ ngươi lại dám tự mình đến đây, ngươi cho là mọi người ngồi đây đều là con rối hay sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng quát: "Ta đến Ma Viêm Cốc chỉ nhằm vào Hàn Phong ngươi, không liên quan đến những người khác. Các vị, hôm nay nếu ai muốn nhúng tay vào, ta sẽ không hạ thủ lưu tình." Nghe vậy, Hàn Phong cười mỉa đáp: "Xem ra hôm nay ngươi muốn tiêu diệt Ma Viêm Cốc chỉ sợ sai lầm rồi, có Mạc tông chủ và Ưng Sơn lão nhân ở đây, chúng ta sợ ngươi sao?" "Ồ, Mạc tông chủ và Ưng Sơn lão tiên sinh đều muốn cùng một phe với Hàn Phong sao?" "Tiêu môn chủ, Bồ Đề hóa thể tiên đối với hai người bọn ta rất quan trọng, nếu ngươi giao nó cho chúng ta, ta sẽ không tham gia vào chuyện này. Hôm nay, Tiêu môn ta cùng với Ma Viêm Cốc giải quyết ân oán, ta hy vọng người ngoài không tham dự, chỉ cần như thế đều là bằng hữu, nhưng nếu dám động thủ thì đều là địch nhân, ta sẽ lập tức tiêu diệt." Nghe vậy, Hàn Phong khẽ nhíu mày, ánh mắt lạnh khốc liền hướng sang Kim Ngân nhị lão. Thế thế, hai tên kia thanh âm liền vang lên nói: "Tiêu môn chủ, hôm nay Ma Viêm Cốc đang có tiệc mời khách, không mời ngươi tới, mời ngươi đi cho." Ngay khi lời nói hai người vừa dứt, thân hình Tiêu Viêm đột nhiên rung lên. Sau đó, anh ấy như tia chớp lao tới chụp lấy cổ hai tên kia lạnh lùng quát: "Hai người các ngươi lấy tư cách gì cùng ta nói chuyện?" Nghe vậy, hai tên kia bị tên kia nắm chặt cổ, chỉ có thể ú ớ nói: Tiêu đại nhân thủ hạ lưu tình." Thấy thế, toàn bộ người ở phía dưới giật mình. Nhìn tốc độ cùng đôi cánh sau lưng Tiêu Viêm, Mạc Thiên Hành cùng Ưng Sơn lão nhân đều nhận ra thực lực của Tiêu Viêm lại tăng tiến, tốc độ cũng vậy. Còn Tiêu Viêm túm lấy cổ hai tên kia, chấn cho đầu óc bọn họ tối sầm lại, anh ấy liền trực tiếp ném xuống đất, làm nơi đây rung động. Nhìn hành động của Tiêu Viêm, đám người kia rơi vào im lặng. Còn nam nhân kia vừa ném hai lão gia hỏa xuống đất, anh ấy đã liền nhìn về phía Mạc Thiên Hành nói: "Mạc tông chủ, thiếu tông chủ gần đây luôn trong tình trạng hôn mê phải không?" "Cái gì? Nhi tử của ta bị như vậy là do Tiêu Viêm ngươi giở cho quỷ phải không? Lúc trước ta và ngươi đối địch, giở một chút thủ đoạn cũng không tính là gì. Mang thuốc giải cho ta có thể coi như chưa có chuyện này xảy ra. Thuốc giải ta có thể giao cho ngươi, nhưng ngươi không được tham gia vào việc giữa Tiêu môn và Ma Viêm Cốc, nếu không..." Nghe hai người nói chuyện, Hàn Phong vội ngắt lời nói: "Mạc tông chủ, Mạc Nhai bị Tiêu Viêm hạ độc, ta có thể giúp hắn chữa trị." Thấy thế, Tiêu Viêm cười khẩy nói: "Hàn Phong, luyện dược sư và độc sư là hai loại khác nhau, người chắc chắn có thể chứ?" Nghe Tiêu Viêm nói vậy, Mạc Thiên Hành rốt cuộc bị lung lay, hắn ta nói:
Tiêu Viêm, người dám thể sau khi chuyện này xong sẽ giải độc cho con trai ta chứ? Ta dùng danh nghĩa Tiêu môn cam đoan với ngươi. Mạc tông chủ, tiểu tử này quỷ kế đa đoan, ngươi không nên tin lời hắn. Nghe Hàn Phong nói vậy, Mạc Thiên Hành phất tay nói, ta không muốn mang tính mạng con trai ta đi đặt cược. Dứt lời, Mạc Thiên Hành cước bộ liền động, hắn ta liền quay đầu lui xuống. Thấy vậy, Ưng Sơn lão nhân cũng chùn bước. Ngay lập tức, ông ta cũng liền quay đầu theo sau Mạc Thiên Hành, để lại Hàn Phong ở vị trí trung tâm đang hốt hoảng vô cùng. Giờ khắc này đây, Hàn Phong đã hoàn toàn mất kiểm soát. Bất chợt, sắc mặt hắn ta trở nên khó coi, thanh âm vang lên quát: Tiêu Viêm, ta vốn muốn để ngươi sống lâu thêm một chút, nhưng ngươi lại không thích, vậy đừng trách ta không nể tình đồng môn. Dứt lời, Hàn Phong khuôn mặt lộ ra nụ cười quỷ dị. Sau đó, hắn ta ngửa đầu lên lạnh giọng quát: Hiên hộ pháp, bắt đầu động thủ đi. Tiếng cười của Hàn Phong vừa dứt thì trên vách đá xung quanh quảng trường đột nhiên xuất hiện một đoàn hắc vụ. Rất nhanh, hắc vụ kia đã hóa lớn, sau đó ngưng tụ lại, một luồng năng lượng kinh khủng cũng nhanh chóng bạo phát. Dần dần, làn khói đen quỷ dị kia bất chợt tối sầm lại. Giữa không trung, một thân ảnh hắc bào trên tay cầm một cây hắc kỳ. Nhìn thấy đạo thân ảnh này, ánh mắt của Tiêu Viêm híp lại lẩm bẩm nói: quả nhiên, Hàn Phong cùng với người của hồn điện có quan hệ. Thấy thế, Tô Thiên cùng với Tiểu Y Tiên thân hình nhanh chóng xuất hiện bên cạnh Tiêu Viêm, thanh âm vang lên nói: không cần lo lắng, bọn họ có một người là đấu tông mà thôi, còn lại những người khác đều không đủ gây trở ngại. Phía xa, Mạc Thiên Hành cùng với Ưng Sơn lão nhân nhìn thấy biển hóa ở quảng trường cũng quay đầu lại. Bỗng chốc, ánh mắt hai người híp lại. Còn Hàn Phong, thanh âm hắn ta cười quái dị nói: Tiêu Viêm, ngươi nghĩ rằng có được tin tình báo về ta lại dễ dàng như vậy sao? Dứt lời, quay đầu nhìn Mạc Thiên Hành, Hàn Phong cười nói: hai vị, nếu chúng ta hợp tác sẽ ổn hơn một chút, thế nhưng bây giờ không cần các vị ra tay nữa rồi. Hiên hộ pháp, người này là Tiêu Viêm, cũng là người mà hồn điện đang muốn điều tra, thứ các ngươi cần hiện đang trong người hắn. Nghe vậy, Tinh Kỳ nhìn Tiêu Viêm nói: Tiêu Viêm sao? Ta nghe vụ hộ pháp nói qua, người có điểm khó giải quyết, bây giờ mới tìm được ngươi. Cái gì? Vụ hộ pháp? Nghe thấy cái tên này, hai mắt Tiêu Viêm đỏ lên, sát khí trong lòng bộc phát, toàn bộ nỗi uất ức như phát ra trong lúc này. Còn Hiên hộ pháp nhìn Tiêu Viêm, thanh âm hắn ta bất chợt vang lên nói: xem ra người với vụ hộ pháp hận ý sâu đậm, cũng khó trách lão sư ngươi bị người khác bắt đi, thế nhưng đừng buồn, ngươi cũng sớm phải đoàn tụ với hắn mà thôi. Chúng hồn sử nghe lệnh, kết thành vạn hồn linh trận. Tiếng quát vừa dứt, những cơ thể hắc vụ trên vách núi đá ùn ùn lao tới, đem mảnh xương cốc này bao phủ. Sau đó, một đoàn hắc vụ bay lên. Thế thế, Tiêu Viêm sắc mặt hơi trầm xuống nhìn những linh hồn đang xoay quanh trên bầu trời, trầm giọng quát: mọi người cẩn thận, bọn họ đều là những linh hồn bị khống chế. Nghe thế, Hiên hộ pháp nhìn đám hắc vân tràn ngập khắp nơi cười nói: những linh hồn này đã tốn của ta 3 năm mới thu thập đủ, dùng để tạo thành đại trận, cũng coi như không làm cho các ngươi thất vọng. Dứt lời, những linh hồn phía dưới mau chóng hội tụ, cuối cùng nó hóa thành một khuôn mặt dữ tợn và khát máu, hung dữ lao về phía đám người Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm hành động, nhất thời một luồng hỏa diễm đã liền bạo phát, bắn về phía linh hồn kia và thiêu đốt chúng. Bên cạnh, tất cả mọi người cũng nhanh chóng phòng ngự, đấu khí tỏa ra liền đánh về phía đám linh hồn kia, phá tan bọn chúng. Thế nhưng đám hồn linh kia vô cùng vô tận, dù cho tiêu diệt bao nhiêu cũng vẫn là không đủ. Ngay lập tức, Tiêu Viêm cũng nhận ra điểm khác thường. Rất nhanh, vừa phóng ra hỏa diễm, anh ấy vừa nói: chỗ lợi hại của trận pháp này chính là ở linh hồn bị tiêu diệt kia. Cùng nhiều linh hồn bị tiêu diệt, trận pháp lại càng mạnh. Muốn phá giải trận pháp, cần phải tiêu diệt tên Hiên hộ pháp kia. Thế nhưng hắn đã ẩn vào tâm trận, rất khó bắt được. Nghe vậy, mọi người lo lắng. Thế nhưng bất chợt, trong đầu Tiêu Viêm, thanh âm của Thiên Hỏa Tôn giả đã vang lên. Sau đó, ông liền chỉ điểm cho Tiêu Viêm cách để tiêu diệt linh hồn, đó chính là sử dụng Ngũ Luân Ly Hỏa Pháp. Nghe những lời này, Tiêu Viêm giật mình, anh ấy liền sử dụng công pháp ngưng tụ ra một con hỏa linh lang màu xanh khổng lồ. Sau đó, mang theo sức mạnh khủng bố, nó liền phóng thẳng về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, những linh hồn kia liền bị thiêu cháy, hắc vụ ảm đạm dần. Đến đây thì hết tập 86/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại!